Giá trị lịch sử sau vụ xúc phạm cựu chiến binh 30 tháng 4 2025. Vụ việc này không chỉ là một xung đột thế hệ hay ứng xử cá nhân, mà còn chạm đến ký ức lịch sử và danh dự của cả một thế hệ đã trải qua chiến tranh. Vì vậy, hậu quả truyền thông của nó lớn và phản ứng mạnh. 1. Khơi dậy tinh thần uống nước nhớ nguồn. Lễ 30 tháng 4 là dịp nhắc lại ý nghĩa của chiến thắng lịch sử mùng 9 tháng 75, sự hy sinh của hàng triệu người để thống nhất đất nước. Khi một nhóm bạn trẻ thiếu tôn trọng người từng trực tiếp tham chiến, điều đó làm cộng đồng cảm thấy giá trị truyền thống bị xúc phạm, thậm chí coi là vong ân bội nghĩa. 2. Đặt câu hỏi về giáo dục lịch sử trong giới trẻ. Vụ việc phơi bày khoảng cách giữa các thế hệ, cựu chiến binh, thế hệ đã đổ máu, và giới trẻ, thế hệ thừa hưởng hòa bình. Từ đó, dư luận yêu cầu phải nâng cao nhận thức lịch sử và lòng biết ơn trong giáo dục, không chỉ trong sách vở mà cả trong thái độ sống. 3. Tái khẳng định vai trò biểu tượng của cựu chiến binh. Dù xã hội đổi thay, hình ảnh cựu chiến binh vẫn đại diện cho sự hy sinh, lý tưởng, danh dự và lòng yêu nước. Truyền thông và mạng xã hội xem đây là dịp để nhấn mạnh lịch sử không chỉ là chuyện quá khứ mà còn là nền tảng đạo đức hôm nay. Lý do Mỹ thất bại tại Việt Nam. Hoa Kỳ thất bại trong cuộc chiến tranh Việt Nam vì nhiều lý do đan xen giữa quân sự, chính trị, tâm lý và xã hội. Dưới đây là những nguyên nhân chính. 1. Chiến lược sai lầm và đánh giá thấp đối thủ. Mỹ áp dụng chiến lược chiến tranh tiêu hao, tin rằng ưu thế công nghệ và hỏa lực sẽ đánh bại Việt Nam. Dân chủ Cộng hòa. Tuy nhiên, Việt Nam chiến đấu trên chính đất nước mình với quyết tâm rất cao, còn Mỹ không thể thắng lòng dân và không hiểu văn hóa bản địa. 2. Chiến tranh không được ủng hộ trong lòng nước Mỹ. Phong trào phản chiến bùng nổ mạnh từ năm 1967 ถึง 1973. Nhiều thanh niên Mỹ phản đối bị bắt lính, gọi cuộc chiến là vô nghĩa. Các hình ảnh chết chóc, bom napalm, thảm sát Mỹ Lai gây sốc cho công chúng Mỹ, dẫn đến mất lòng tin vào chính phủ. 3. Chiến tranh du kích và chiến lược toàn dân kháng chiến. Quân giải phóng miền Nam sử dụng chiến tranh du kích, không trận tuyến rõ ràng, khiến Mỹ không thể đánh thắng dứt điểm. Sự phối hợp giữa lực lượng chính quy và dân quân địa phương khiến quân Mỹ luôn bị bao vây cả vật lý lẫn tâm lý. 4. Ý chí và tinh thần của người Việt Nam. Mỹ có vũ khí mạnh, nhưng Việt Nam có lòng tin, niềm tin chính nghĩa và sự kiên trì lâu dài. Nhà báo Mỹ Neil Sheehan từng viết, người Việt Nam sẵn sàng chết vì Tổ quốc, người Mỹ thì chỉ muốn sống sót để về nhà. Kết nối hai vấn đề. Việc sinh viên xúc phạm cựu chiến binh gợi nhắc rằng những người từng khiến siêu cường thất bại như Mỹ không chỉ thắng bằng súng đạn mà bằng ý chí và tinh thần dân tộc. Nếu thế hệ trẻ hôm nay quên hoặc coi thường lịch sử thì sẽ không giữ được bản sắc và tinh thần đã làm nên chiến thắng năm xưa.